Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 216 Đấu La Đại Lục là hình ảnh Thiên Đạo Lưu và Thiên Nhận Tuyết đang có mặt tại Thiên Sứ Thần Điện. Sau khoảng thời gian dài nỗ lực, Thiên Nhận Tuyết đã hoàn thành đệ bác khảo và chính thức bước sang khảo hạch thứ 9. Lặng lặng đứng ở giữa trung tâm trước mặt là một pho tượng thiên sứ 6 cánh to lớn. Thiên Nhận Tuyết trên người được bao phủ bởi một tầng kim sắc lộng lẫy. Có một điều không giống là nàng không còn là người phải quỳ bái khi đứng trước thiên sứ thần tượng nữa, mà hiện nay nàng cùng với thiên sứ thần tượng này giống nhau, đều trở thành trung tâm của đại diện. Trước khi tiến vào khảo hạch, Thiên Đạo Lưu đã truyền đạt lại ý niệm của thiên sứ thần cho cháu gái của mình. Đây là khảo hạch cuối cùng của nàng, cũng chính là nhiệm vụ lớn nhất của ông với cương vị người thủ hộ của thiên sứ thần. Nghe xong lời Thiên Đạo Lưu, hai mắt Thiên Nhận Tuyết dần sáng lên, thần thái mãnh liệt. Trong đầu nàng đột nhiên hiện lên một bóng hình đã từng đánh bại nàng. Đường Tam, chỉ còn bước cuối cùng nữa thôi, giữa ta và ngươi sẽ được quyết định ai mới là người mạnh nhất đại lục. Đối với nam nhân này, nàng vô cùng thưởng thức, trí tuệ cùng thực lực của hắn đều làm nàng bắt buộc phải coi hắn như là địch nhân lớn nhất của mình. Ngươi sẽ sớm được thấy chênh lệch rất lớn giữa ta và ngươi, ta nhất định sẽ tới tìm ngươi, lúc đó chuyện của chúng ta sẽ đích thân giải quyết. Khi chúng ta gặp lại nhau, ngươi chỉ có hai lựa chọn, hoặc thân phục hoặc là bị hủy diệt. Trừ ra, ngươi là nam nhân duy nhất ta không ghét bỏ. Hy vọng ngươi đừng làm ta thất vọng. Giọng nói tiếp theo của Thiên Đạo Lưu đã kéo suy nghĩ của nàng trở về hiện tại. Tiểu Tuyết, chúng ta bắt đầu được chưa? Thiên Nhận Tuyết chậm rãi gật đầu, ánh mắt tràn ngập sự quyết tâm. Có thể thấy trên tay nàng cầm Thiên Sư Thanh Kiếm phát ra quang mang rực rỡ. Nếu để ý, sẽ nhận ra trên các khôn ngoan của nàng giờ đây đã là 2 vàng, 2 tím, 5 đen. Hoàn thành xong 8 khảo hạch của thần, thực lực của nàng đã tấn phong lên một tầm cao mới. Cũng trong lúc này, tại Lạc Nhật Xâm Lâm, hai mắt Đường Tam bỗng sáng lên, hư ảnh hải thần to lớn xuất hiện sau lưng hắn. Đường Tam phát hiện, làm ngân lĩnh vực của mình lại đột phá và đã phát triển tới cảnh giới đỉnh cao. Số lượng Lâm Ngân Thảo mà hắn triệu hoán có thể lan ra tới diện rộng, quy mô và số lượng hết thảy đều tăng. Hơn nữa, thông qua Lam Ngân lĩnh vực, biến hóa có thể ngụy trang cho toàn bộ hồn hoàn, nó có thể tùy tiện đổi màu, thậm chí có thể làm được cho thị giác đối thủ không nhìn thấy được hồn hoàn của hắn. Không chỉ có thế, có thể thu liễm hơi thở hết sức hoàn mỹ. Hiện tại, sự phát trọn hồn hoàn của hắn là rất chói mắt. Có được kỹ năng này, ngoại trừ cường giả cấp bậc thì Bí Đông, kể cả Phong Hào Đấu La cũng không nhìn ra được kỹ năng ngụy trang của hắn. Thế nhưng, trong lúc này, Tiểu Vũ đã bị một con tam nhãn ma cổ tấn công bất ngờ. Nàng lo lắng nó sẽ ảnh hưởng đến quá trình đột phá của Đường Tam, nên chỉ có thể tự mình đối diện. Kích thước cùng thủ pháp quỷ dị của hồn thú này nhìn qua ước chừng 6 vạn năm. Sau khi Tiểu Vũ giải quyết xong tam nhãn ma hồ, hấp thu hồn hoàn của nó, nàng thu được một khối đầu hồn cốt vô cùng thích hợp. Chính lúc này, Tiểu Vũ cũng đột phá 76 cấp. Hồn lực đạt như thế coi như là không kém những người khác trong sử lai khắc thất quái. Tiểu Vũ lúc này là một vị mẫn công hệ hồn sư cấp bậc hồn thánh. Khối hồn cốt nàng hấp thu làm ngưng tụ mị hoặc đầu cốt. Có được khối hồn cốt này, đệ nhị hồn kỹ mị hoặc của nàng có thể nói tăng lên không biết bao nhiêu lần. Hơn thế nữa, hồn cốt này chẳng những tăng cường đệ nhị hồn kỹ của nàng mà còn có một kỹ năng rất hữu dụng. Cùng với thuấn di, vô địch kim thân, khả năng sinh tồn của Tiểu Vũ trên chiến trường còn cao hơn những thành viên khác trong sử lai khắc thất quái, chỉ đứng sau Đường Tam mà thôi. Sau đó, Đường Tam cùng với Tiểu Vũ trở về. Đối với việc Lâm Ngân Hoàng đột phá đến cảnh giới đỉnh phong, hắn phần nào nắm chắc việc hồi sinh cho mẫu thân của mình. Tuy nhiên, khi nói ra nguyện vọng này, An Ngân rất lo lắng hài tử của mình sẽ vì mình mà ảnh hưởng đến tính mạng. Chính vì thế, Đường Tam cũng mất rất nhiều thời gian giải thích và hứa sẽ không có chút mất mát gì ảnh hưởng sâu đến bản thân. An Ngân mới đồng ý với hắn. Vận dụng phương pháp cũ, Đường Tam bắt đầu quá trình hồi sinh cho mẫu thân của mình. Đường Hạo khỏi phải nói là vô cùng lo lắng. Mỗi một động tác Đường Tam tác động lên người An Ngân đều khiến ông không thể rời mắt. Liệu rằng trong quá trình hồi sinh An Ngân có xảy ra biến hóa gì không? Đăng ký kênh để biết thêm chi tiết nha! Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.